Năm 2025, bản đồ sức mạnh quân sự thế giới đang rung chuyển. Một quốc gia từng nằm trong top 10 bỗng biến mất, nhưng chỗ cho một thế lực mới nổi với vị trí chiến lược ở Á, Âu. Trong khi đó, những siêu cường như Mỹ, Nga, Trung Quốc vẫn phô diễn sức mạnh bằng tàu sân bay khổng lồ, dàn xe tăng thép lạnh và không quân hiện đại bậc nhất hành tinh. Nhưng bất ngờ lớn nhất chính là sự cạnh tranh khốc liệt ở khu vực châu Á, nơi mà mỗi quốc gia đều chạy đua vũ trang để giành lợi thế. Và câu hỏi khiến người Việt Nam quan tâm hơn cả, Quân đội Nhân dân Việt Nam hiện đang đứng ở vị trí nào trong bảng xếp hạng mới nhất? Hãy cùng Hồ Sơ Quân Giới khám phá câu trả lời ngay bây giờ, và đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện quân sự nóng hổi nhất. Trong bảng xếp hạng sức mạnh quân sự toàn cầu năm 2025, 4 quốc gia nằm ở vị trí từ 10 đến 7 đã tạo nên nhiều điểm nhấn thú vị. So với năm 2023, đã có những thay đổi đáng kể. Pakistan, vốn từng giữ vị trí trong nhóm 10 quốc gia hàng đầu, đã rơi ra khỏi bảng này và lùi xuống tận hạng 12. Khoảng trống mà Pakistan để lại đã nhanh chóng được lấp đầy bởi Thổ Nhĩ Kỳ, một quốc gia với sự trỗi dậy mạnh mẽ về công nghiệp quốc phòng và khả năng triển khai sức mạnh khu vực. Ý vẫn duy trì vị trí thứ 10, Nhật Bản giữ ổn định ở hạng 8, còn Pháp tiếp tục khẳng định vai trò cường quốc quân sự châu Âu ở vị trí thứ 7. Khi nhìn vào nhóm này, chúng ta thấy một bức tranh đa dạng về chiến lược, công nghệ và tầm ảnh hưởng. Ý, ở vị trí thứ 10, là minh chứng rõ ràng cho việc một quốc gia có quy mô trung bình vẫn có thể đứng trong top 10 nếu biết cách duy trì sự cân bằng giữa ngân sách, trang bị và chiến lược. Với hơn 170.000 quân nhân tại ngũ, ngân sách quốc phòng khoảng hơn 30 tỷ đô la Mỹ, Ý tập trung vào những lực lượng có khả năng triển khai viễn chinh. Hải quân Ý sở hữu 2 tàu sân bay Cavor và Trieste, được ví như những thành phố nổi trên biển, mang theo tiêm kích F-35B để thực hiện các nhiệm vụ ở xa lãnh thổ. Không quân Ý khai thác dòng Eurofighter Typhoon hiện đại, đủ sức đảm nhiệm cả phòng thủ lẫn tấn công. Trong khi đó, lục quân duy trì xe tăng Ariete cùng nhiều loại phương tiện bọc thép. Dù không có kho vũ khí hạt nhân riêng, Ý vẫn là một phần của cơ chế răn đe hạt nhân NATO, qua đó giữ được vị thế chiến lược trong khối đồng minh. Có thể nói, Ý giống như một mắt xích không thể thiếu trong an ninh châu Âu, một quốc gia tuy không ồn ào nhưng luôn sẵn sàng góp phần định hình trật tự khu vực. Khác với Ý, Thổ Nhĩ Kỳ mang đến một câu chuyện bùng nổ. Năm 2023, quốc gia này không có mặt trong top 10, nhưng đến 2025 đã nhảy vọt lên vị trí thứ 9. Với hơn 355.000 quân tại ngũ, lực lượng dự bị đông đảo và một nền công nghiệp quốc phòng phát triển nhanh, Thổ Nhĩ Kỳ cho thấy quyết tâm khẳng định mình. Điểm sáng lớn nhất chính là các dòng máy bay không người lái như Bayraktar TB2 hay Akinci đã chứng minh hiệu quả thực tế trên chiến trường và tạo dựng danh tiếng toàn cầu. Những UAV này không chỉ đem lại lợi thế chiến thuật mà còn trở thành biểu tượng cho năng lực tự chủ vũ khí của Thổ Nhĩ Kỳ. Bên cạnh đó, việc phát triển tiêm kích thế hệ mới TFX cho thấy tham vọng sánh ngang với các cường quốc hàng không quân sự. Vị trí địa lý chiến lược kiểm soát eo biển Bosphorus càng khiến quốc gia này trở thành một nhân tố mà cả NATO và đối thủ đều phải tính toán. Từ chỗ chỉ được xem là một cường quốc khu vực, Thổ Nhĩ Kỳ đã chứng minh rằng họ đủ sức chen chân vào nhóm 10 quân đội mạnh nhất thế giới. Nhật Bản tiếp tục là một trường hợp đặc biệt. Hiến pháp của nước này không cho phép duy trì quân đội theo nghĩa truyền thống, nhưng lực lượng phòng vệ Nhật Bản trên thực tế lại là một trong những lực lượng hiện đại bậc nhất châu Á. Với hơn 250.000 quân nhân tại ngũ và ngân sách quốc phòng vượt 50 tỷ đô la Mỹ, Nhật tập trung vào hải quân và không quân. Những tàu sân bay trực thăng lớp Izumo đã được cải hoán để mang tiêm kích F-35B, biến chúng thành những tàu sân bay thực thụ. Không quân Nhật duy trì hơn 300 chiếc F-15G và đang bổ sung F-35A thế hệ mới. Lục quân tuy không có quy mô lớn nhưng được trang bị tốt với xe tăng Type 10 và nhiều phương tiện cơ giới hiện đại. Nhật Bản luôn giữ vị trí ổn định ở hạng 8, nhưng sự ổn định này không đồng nghĩa với sự dậm chân tại chỗ. Trái lại, đó là sự bền bỉ trong chiến lược hiện đại hóa, với mục tiêu bảo đảm an ninh trước những thách thức ngày càng phức tạp ở Đông Bắc Á. Pháp, ở vị trí thứ 7, tiếp tục là một trong những quốc gia châu Âu duy trì được sức mạnh quân sự toàn diện. Với khoảng 270.000 quân nhân và ngân sách gần 48 tỷ đô la Mỹ, Pháp không chỉ bảo vệ lãnh thổ của mình mà còn triển khai lực lượng đến nhiều nơi trên thế giới. Hải quân Pháp nổi bật với tàu sân bay Charles de Gaulle, có thể mang theo tiêm kích Rafale M để thực hiện các chiến dịch xa bờ. Không quân duy trì hàng trăm máy bay Rafale, vừa phục vụ nhu cầu trong nước vừa là sản phẩm xuất khẩu hàng đầu. Lục quân tuy không đông đảo nhưng giàu kinh nghiệm và tính chuyên nghiệp, từng tham gia nhiều chiến dịch tại châu Phi và Trung Đông. Điểm đặc biệt của quân đội Pháp chính là khả năng phối hợp hiệu quả với NATO, cũng như vai trò dẫn dắt trong các nhiệm vụ quốc tế. So với năm 2023, Pháp vẫn duy trì vị trí ổn định, chứng minh rằng họ là một trong những lực lượng quân sự hàng đầu không chỉ ở châu Âu mà cả thế giới. Khi nhìn lại 4 quốc gia này, chúng ta thấy một bức tranh đa dạng của top 10. Ý đại diện cho sự bền bỉ và khả năng duy trì vị thế nhờ liên minh. Thổ Nhĩ Kỳ là hình ảnh của sự trỗi dậy,
một cú bứt phá từ ngoài top 10 để chen chân vào bảng xếp hạng. Nhật Bản là ví dụ điển hình của việc vượt qua ràng buộc hiến pháp để xây dựng một lực lượng phòng vệ hiện đại. Pháp thể hiện sự vững vàng của một cường quốc có kinh nghiệm và công nghệ cao. Mỗi quốc gia đều có cách đi riêng, nhưng tất cả đều góp phần định hình trật tự quân sự thế giới hiện nay. Trong bảng xếp hạng quân sự toàn cầu năm 2025, vị trí thứ 6 thuộc về Vương quốc Anh. Năm 2023, quốc gia này từng giữ hạng 5, nhưng sau 2 năm họ đã tụt một bậc, nhường lại chỗ đứng cho sự bứt phá mạnh mẽ của Hàn Quốc. Dù vậy, quân đội Anh vẫn giữ nguyên vị thế là một trong những lực lượng tinh nhuệ và có tầm ảnh hưởng lớn nhất thế giới. Lực lượng vũ trang của họ có khoảng hơn 270.000 quân nhân tại ngũ, cùng một lực lượng dự bị xấp xỉ 200.000 người. Hải quân Hoàng gia, niềm tự hào có bề dày lịch sử hàng trăm năm, vẫn đang duy trì 2 tàu sân bay tối tân HMS Queen Elizabeth và HMS Prince of Wales. Những con tàu khổng lồ này, mỗi khi xuất hiện, chẳng khác nào một thành phố nổi giữa biển khơi, có thể triển khai hàng chục tiêm kích F-35B cất cánh dọc bong tàu. Đây chính là minh chứng rõ ràng cho việc Anh không bao giờ từ bỏ tham vọng duy trì vị thế cường quốc đại dương, bất chấp nền kinh tế sau Brexit còn nhiều biến động. Không quân Hoàng gia sở hữu hơn 700 máy bay, trong đó có nhiều dòng chiến đấu cơ hiện đại. Lục quân duy trì xe tăng Challenger 2 và các hệ thống pháo binh hạng nặng. Điều khiến quân đội Anh khác biệt không chỉ nằm ở số lượng hay trang bị, mà còn ở khả năng triển khai nhanh chóng đến bất kỳ nơi nào trên thế giới. Từ các chiến dịch ở Trung Đông đến việc hiện diện quân sự ở những vùng biển xa xôi, quân đội Anh vẫn thể hiện hình ảnh một lực lượng toàn cầu. Tuy nhiên, việc tụt hạng từ năm 2023 sang năm 2025 phần nào phản ánh sự thay đổi trong cán cân sức mạnh. Những quốc gia châu Á đang trỗi dậy, trong khi Anh buộc phải chia sẻ nguồn lực quốc phòng với các ưu tiên kinh tế và xã hội. Câu hỏi được đặt ra là, liệu trong những năm tới, Anh có thể duy trì được hình ảnh một cường quốc quân sự toàn cầu, hay sẽ dần bị thu hẹp vai trò trước sức ép từ các siêu cường mới nổi? Vị trí thứ 5 trong năm 2025 thuộc về Hàn Quốc, một quốc gia đã có bước nhảy vọt ngoạn mục. Năm 2023, họ chỉ đứng thứ 6, xếp sau Anh, nhưng đến năm nay Hàn Quốc đã vượt lên để lần đầu tiên chen chân vào nhóm 5 quân đội mạnh nhất thế giới. Điều này không chỉ phản ánh sự tăng trưởng vượt bậc trong hiện đại hóa quân sự, mà còn cho thấy quyết tâm sinh tồn của một quốc gia luôn phải đối diện với nguy cơ chiến tranh ngay trước cửa nhà mình. Hàn Quốc duy trì khoảng 600.000 quân nhân tại ngũ, nhưng điều đáng nói là họ có tới hơn 3 triệu quân dự bị. Con số khổng lồ này đến từ chính sách nghĩa vụ quân sự bắt buộc. Hầu hết nam giới Hàn Quốc, bất kể là thần tượng âm nhạc nổi tiếng hay vận động viên thể thao, đều phải khoác lên mình bộ quân phục khi đến tuổi. Điều này tạo nên một lực lượng dự bị vừa đông đảo vừa có kỷ luật, luôn sẵn sàng được huy động trong trường hợp khẩn cấp. Kho vũ khí của Hàn Quốc cũng không hề thua kém. Quốc gia này sở hữu hơn 2.600 xe tăng, gần 1.600 máy bay, cùng hơn 230 tàu chiến. Hải quân Hàn Quốc đang dần trở thành một lực lượng đáng gờm ở Đông Bắc Á, với các tàu ngầm diesel điện lớp KSS-3 có khả năng phóng tên lửa hành trình. Không quân đã đưa vào biên chế nhiều chiếc F-35 thế hệ mới, kết hợp cùng hệ thống radar và phòng không tiên tiến, tạo nên một lá chắn vững chắc trước mọi mối đe dọa từ phía Bắc. Ngân sách quốc phòng của Hàn Quốc đã tăng lên tới 50 tỷ đô la Mỹ, phản ánh sự ưu tiên hàng đầu dành cho an ninh quốc gia. Điều đáng chú ý là sự vượt mặt của Hàn Quốc đối với Anh không chỉ đến từ những con số. Trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên không bao giờ chấm dứt, quân đội Hàn Quốc luôn duy trì trạng thái sẵn sàng chiến đấu ở mức cao nhất. Đây là một trong những lực lượng duy nhất trên thế giới mà toàn bộ binh sĩ đều huấn luyện với kịch bản chiến tranh có thể nổ ra bất cứ lúc nào. Chính thực tế này khiến Hàn Quốc được đánh giá cao hơn nhiều so với các quốc gia khác cùng tầm cỡ. Liệu rằng trong vài năm tới, Hàn Quốc có thể tiếp tục thăng tiến và đe dọa vị trí của Nhật Bản, thậm chí là chen chân vào top 3 cường quốc quân sự hay không? Câu hỏi này chắc chắn sẽ còn gây tranh luận trong giới phân tích. Ở vị trí thứ 4, Ấn Độ tiếp tục giữ vững thứ hạng mà họ đã có từ năm 2023. Là quốc gia đông dân nhất thế giới, Ấn Độ sở hữu một lực lượng quân sự khổng lồ với hơn 1.400.000 quân nhân tại ngũ và khoảng 1.200.000 quân dự bị. Quy mô quân đội của Ấn Độ gần như không có đối thủ ngoại trừ Trung Quốc. Lục quân Ấn Độ được trang bị hơn 4.700 xe tăng, trong đó có cả những dòng xe tăng T-90 do Nga sản xuất. Không quân duy trì hơn 2.000 máy bay, bao gồm cả Su-30 MKI và Dassault Rafale, cho thấy sự kết hợp giữa công nghệ Nga và phương Tây. Hải quân Ấn Độ có khoảng 285 tàu chiến, trong đó nổi bật nhất là 2 tàu sân bay Vikramaditya và Vikran. Những con tàu này chính là biểu tượng cho tham vọng vươn ra đại dương của New Delhi. Ngân sách quốc phòng của Ấn Độ năm 2025 đã đạt tới 73 tỷ đô la Mỹ, một con số đủ để duy trì sự cân bằng với những đối thủ lớn. Không thể không nhắc đến kho vũ khí hạt nhân mà Ấn Độ đang nắm giữ. Tuy họ cam kết theo chính sách không sử dụng trước, nhưng chỉ riêng sự tồn tại của kho hạt nhân này đã là một công cụ răn đe hiệu quả. Ấn Độ cũng không ngừng thúc đẩy ngành công nghiệp quốc phòng trong nước,
sản xuất các hệ thống tên lửa, máy bay và xe tăng nhằm giảm sự phụ thuộc vào nguồn cung nước ngoài. Sự đa dạng trong nguồn vũ khí, vừa nhập khẩu vừa sản xuất trong nước, khiến quân đội Ấn Độ có tính linh hoạt cao. Tuy nhiên, khi so sánh với Trung Quốc ở vị trí thứ 3, khoảng cách vẫn còn khá lớn. Trung Quốc có ngân sách quốc phòng gần gấp 3 lần Ấn Độ, cùng lực lượng hải quân áp đảo với số lượng tàu chiến khổng lồ. Dù vậy, lợi thế của Ấn Độ nằm ở dân số trẻ, tinh thần dân tộc cao và kinh nghiệm chiến đấu trong các xung đột biên giới kéo dài hàng thập kỷ với cả Pakistan và Trung Quốc. Chính điều này giúp họ duy trì vị trí thứ 4 ổn định suốt nhiều năm. Câu hỏi đặt ra cho người xem là, với tốc độ tăng trưởng kinh tế và đầu tư quốc phòng như hiện nay, liệu một ngày nào đó Ấn Độ có thể vượt qua Trung Quốc để trở thành siêu cường quân sự số 1 châu Á? Nhìn lại 3 quốc gia từ hạng 6 đến hạng 4, chúng ta thấy rõ sự dịch chuyển trong cán cân sức mạnh toàn cầu. Anh, với truyền thống hải quân hùng mạnh, nay phải chấp nhận lùi một bước trước sự vươn lên của Hàn Quốc. Hàn Quốc, từ một quốc gia luôn sống trong bóng đen chiến tranh, nay đã chứng minh rằng sự kỷ luật, công nghệ và quyết tâm có thể đưa họ vào nhóm 5 quân đội mạnh nhất thế giới. Ấn Độ, với quy mô khổng lồ và sức mạnh hạt nhân, tiếp tục giữ vị trí số 4, khẳng định rằng họ là một thế lực mà không ai có thể coi thường. Đây chính là những mảnh ghép quan trọng tạo nên bức tranh toàn cầu đầy cạnh tranh và biến động trong năm 2025. Trong bảng xếp hạng quân sự toàn cầu năm 2025, 3 cái tên giữ vị trí dẫn đầu không có gì thay đổi so với năm 2023. Trung Quốc đứng thứ 3, Nga giữ hạng 2 và Mỹ vẫn ngự trị ở ngôi đầu tuyệt đối. Thế nhưng, đằng sau sự ổn định bề ngoài ấy là một cuộc đua khốc liệt chưa từng có, nơi mà từng con số ngân sách, từng công nghệ vũ khí mới và từng chiến dịch quân sự đều có thể làm nghiêng cán cân sức mạnh toàn cầu. Trung Quốc, ở vị trí thứ 3, tiếp tục thể hiện mình như một gã khổng lồ đang trỗi dậy với tốc độ chóng mặt. Với hơn 2 triệu quân nhân tại ngũ và hàng trăm nghìn dự bị, lực lượng quân giải phóng nhân dân đã bước ra khỏi hình ảnh một đội quân đông nhưng lạc hậu. Giờ đây, họ là một cỗ máy chiến tranh hiện đại với ngân sách quốc phòng năm 2025 lên đến khoảng 225 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 45 tỷ so với năm 2023. Hải quân Trung Quốc đã trở thành hạm đội có số lượng tàu chiến lớn nhất thế giới, với hơn 700 tàu đủ loại, từ tàu khu trục, khinh hạm, tàu ngầm, cho tới 2 tàu sân bay đang hoạt động và một chiếc thứ 3 đang hoàn thiện. Những tàu sân bay này được ví như biểu tượng cho tham vọng đưa sức mạnh của Bắc Kinh vươn ra đại dương. Không quân Trung Quốc cũng không kém phần đáng gờm, với hơn 3.000 máy bay, trong đó nổi bật là dòng tiêm kích tàng hình J-20, được quảng bá như đối thủ của F-22 và F-35. Ngoài ra, Bắc Kinh đã đạt bước tiến lớn trong phát triển tên lửa siêu vượt âm, với các dòng vũ khí có khả năng vượt qua mọi hệ thống phòng thủ hiện tại. Lục quân Trung Quốc vẫn duy trì hơn 3.200 xe tăng, cùng hàng loạt khí tài cơ giới và pháo binh. Đặc biệt, Trung Quốc đang không ngừng mở rộng tầm ảnh hưởng ra ngoài lãnh thổ. Căn cứ quân sự tại Djibouti chỉ là điểm khởi đầu, và sự hiện diện ngày càng tăng trên Biển Đông cho thấy họ không chỉ muốn bảo vệ biên giới, mà còn muốn kiểm soát các tuyến đường biển chiến lược của thế giới. So với năm 2023, thứ hạng của Trung Quốc không thay đổi, nhưng khoảng cách với Nga ngày càng được rút ngắn. Nhiều chuyên gia cho rằng, nếu tốc độ đầu tư và hiện đại hóa tiếp tục, Trung Quốc hoàn toàn có thể vượt Nga trong vài năm tới để giành vị trí thứ 2. Liệu viễn cảnh đó có xảy ra, hay Nga sẽ tìm cách duy trì ưu thế bằng vũ khí hạt nhân và kinh nghiệm chiến đấu? Nga, quốc gia vẫn giữ vị trí thứ 2, tiếp tục là một đối thủ khó lường. Với hơn 1 triệu quân nhân tại ngũ và hơn 2 triệu dự bị, Nga vẫn sở hữu lực lượng quân sự đồ sộ. Lục quân Nga nổi bật với khoảng 13.000 xe tăng, trong đó có nhiều dòng đã trở thành huyền thoại như T-72, T-80 và T-90. Dù dòng xe tăng T-14 Armata được ca ngợi là hiện đại, nhưng số lượng sản xuất còn hạn chế. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng quy mô thiết giáp của Nga vẫn là nỗi ám ảnh cho bất kỳ đối thủ nào. Không quân Nga duy trì hơn 4.000 máy bay, với những cái tên quen thuộc như Su-35, Su-57 và MiG-31. Các dòng máy bay này không chỉ là xương sống của lực lượng phòng không mà còn là biểu tượng của công nghệ hàng không quân sự Nga. Hải quân Nga có hơn 600 tàu chiến, trong đó có nhiều tàu ngầm hạt nhân chiến lược mang tên lửa đạn đạo, được coi là xương sống trong học thuyết răn đe hạt nhân. Và đó cũng chính là điểm khác biệt lớn nhất của Nga, kho vũ khí hạt nhân khổng lồ, ước tính lớn nhất thế giới với hàng nghìn đầu đạn. Học thuyết quân sự Nga luôn khẳng định họ sẵn sàng sử dụng hạt nhân nếu sự tồn vong của quốc gia bị đe dọa. Đây là yếu tố khiến Moscow luôn duy trì được vị trí trong nhóm dẫn đầu, bất chấp những khó khăn về kinh tế. Trong 2 năm qua, Nga vẫn tiếp tục các cuộc tập trận quy mô lớn ở Bắc Cực, duy trì ảnh hưởng quân sự ở Syria và tăng cường hợp tác chiến lược với Trung Quốc để đối phó NATO. Hình ảnh những đoàn xe tăng khổng lồ lăn bánh qua quảng trường đỏ, những quả tên lửa đạn đạo liên lục địa diễu binh dưới bầu trời Moscow, là lời nhắc nhở rằng Nga không bao giờ để thế giới quên đi vị thế siêu cường của mình.
Nhưng liệu sự dựa dẫm quá nhiều vào kho vũ khí hạt nhân có khiến Nga bị tụt lại phía sau so với một Trung Quốc đang bứt phá về công nghệ hiện đại? Đây là câu hỏi còn bỏ ngỏ. Và cuối cùng, ngôi vương vẫn thuộc về Hoa Kỳ. Không ai bất ngờ khi Mỹ tiếp tục giữ hạng nhất trong bảng xếp hạng năm 2025, giống như năm 2023. Khoảng cách giữa họ với phần còn lại của thế giới vẫn là một vực sâu khó san lấp. Quân đội Mỹ có khoảng 1.400.000 quân nhân tại ngũ và hơn 800.000 dự bị. Nhưng điểm vượt trội nhất chính là ngân sách quốc phòng khổng lồ, vượt mốc 800 tỷ đô la Mỹ. Con số này gần gấp 4 lần ngân sách của Trung Quốc và gấp 10 lần Nga, đủ để duy trì một hệ thống căn cứ quân sự trải khắp Nam châu. Mỹ hiện sở hữu 11 tàu sân bay hạt nhân, mỗi chiếc có thể triển khai hàng chục phi đội máy bay, hàng nghìn binh sĩ và vũ khí hạng nặng. Những con tàu này thực sự là các thành phố nổi, có thể rẽ sóng tới bất kỳ điểm nóng nào trên hành tinh chỉ trong vài ngày. Không quân Mỹ vẫn là lực lượng lớn nhất và hiện đại nhất, với hơn 13.000 máy bay, bao gồm cả F-22, F-35 và oanh tạc cơ chiến lược B-2, B-21. Hải quân Mỹ duy trì gần 500 tàu chiến, cùng lực lượng tàu ngầm hạt nhân được trang bị tên lửa đạn đạo. Ngoài ra, Mỹ còn là quốc gia tiên phong trong phát triển vũ khí siêu vượt âm và hệ thống phòng thủ tên lửa nhiều tầng, cho phép họ duy trì ưu thế công nghệ vượt trội. Điểm đặc biệt trong mô hình của Mỹ là sự kiểm soát dân sự đối với quân đội. Bộ trưởng Quốc phòng luôn là một nhân vật dân sự, không phải tướng lĩnh đương nhiệm, nhằm bảo đảm tính dân chủ và tránh quân sự hóa chính trị. Cùng với đó, sức mạnh của Mỹ không chỉ nằm ở nội lực, mà còn ở mạng lưới đồng minh toàn cầu. Thông qua NATO, AUKUS và quan hệ đối tác với Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ có thể triển khai sức mạnh quân sự phối hợp trên diện rộng, điều mà không quốc gia nào khác làm được. So với năm 2023, Mỹ vẫn duy trì vị trí số 1, nhưng áp lực cạnh tranh ngày càng lớn. Trung Quốc gia tăng ngân sách và mở rộng hải quân, Nga củng cố kho hạt nhân và duy trì hiện diện ở nhiều khu vực chiến lược. Tuy nhiên, khoảng cách vẫn còn quá xa để bất kỳ quốc gia nào có thể đe dọa ngôi vương trong ngắn hạn. Những hình ảnh tàu sân bay khổng lồ rẽ sóng trong đêm, phi đội F-35 phụt lửa rời bong tàu, hay oanh tạc cơ chiến lược lặng lẽ cất cánh từ căn cứ bí mật, tất cả đều khắc sâu vị thế bá chủ tuyệt đối của Hoa Kỳ. Câu hỏi đặt ra cho người xem là, liệu có một ngày nào đó, Trung Quốc hoặc Nga có thể san bằng khoảng cách, hay Mỹ sẽ tiếp tục nắm giữ quyền lực quân sự tối thượng trong nhiều thập kỷ tới? Khi khép lại top 3, bức tranh toàn cầu trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Trung Quốc là kẻ thách thức, không ngừng hiện đại hóa và mở rộng ảnh hưởng. Nga là cường quốc truyền thống, dựa vào kho vũ khí hạt nhân và di sản Liên Xô để duy trì vị trí. Còn Mỹ là bá chủ tuyệt đối, kết hợp ngân sách khổng lồ, công nghệ hàng đầu và mạng lưới đồng minh toàn cầu để giữ ngôi vương. Đây chính là ba cực lớn của sức mạnh quân sự thế giới năm 2025. Và giữa cuộc đua tam cường ấy, điều mà người Việt Nam quan tâm nhất vẫn là quân đội nhân dân Việt Nam đang đứng ở đâu trong bức tranh toàn cầu này. Nhìn lại toàn bộ bảng xếp hạng quân sự toàn cầu năm 2025, chúng ta thấy rõ một bức tranh vừa quen thuộc, vừa đầy biến động. Quân đội Mỹ vẫn ngự trị ở ngôi đầu với sức mạnh tuyệt đối, ngân sách vượt xa tất cả phần còn lại của thế giới. Nga vẫn duy trì vị trí số 2 nhờ vào kho vũ khí hạt nhân khổng lồ và lực lượng thiết giáp khét tiếng. Trung Quốc tiếp tục giữ hạng 3, nhưng đang gia tăng tốc độ hiện đại hóa, với hạm đội tàu chiến lớn nhất thế giới và các dự án vũ khí siêu vượt âm. Ấn Độ, Hàn Quốc, Anh, Pháp, Nhật, Thổ Nhĩ Kỳ và Ý lần lượt lấp đầy các vị trí còn lại trong top 10. Sự góp mặt của Thổ Nhĩ Kỳ là bất ngờ lớn, khi quốc gia này vượt lên nhờ công nghiệp quốc phòng tự chủ, trong khi Pakistan tụt hạng và rơi khỏi danh sách. So với năm 2023, rõ ràng có những sự hoán đổi quan trọng, và điều đó cho thấy cán cân sức mạnh toàn cầu chưa bao giờ ngừng thay đổi. Điều đặc biệt là sự thăng tiến ngoạn mục của Hàn Quốc. Năm 2023, họ đứng thứ 6, còn đến 2025 đã lọt vào top 5, vượt qua cả Vương quốc Anh. Đây là minh chứng cho sự quyết tâm của một quốc gia luôn trong tình trạng căng thẳng an ninh. Trong khi đó, Ý và Pháp vẫn giữ vai trò quan trọng của mình ở châu Âu, Nhật Bản ổn định ở vị trí thứ 8. Còn Thổ Nhĩ Kỳ chứng minh rằng một quốc gia có vị trí địa chiến lược đặc biệt, kết hợp với công nghệ UAV tân tiến, hoàn toàn có thể chen chân vào nhóm 10 cường quốc hàng đầu. Trong bức tranh toàn cầu ấy, câu hỏi được người Việt Nam quan tâm nhất chắc chắn là quân đội của chúng ta đang ở đâu? Theo Global Firepower 2025, Việt Nam hiện được xếp hạng 23 trong tổng số 145 quốc gia, với chỉ số sức mạnh 0,4024. Đây là một thứ hạng không hề thấp khi xét đến quy mô dân số, ngân sách và địa chính trị. Trong một bảng xếp hạng khác, Military Power Rankings 2025, Việt Nam thậm chí đứng ở vị trí 18, cao nhất trong khu vực Đông Nam Á. Điều đó có nghĩa rằng, dù không lọt vào top 10 toàn cầu, Việt Nam vẫn được nhìn nhận như một cường quốc quân sự tầm khu vực, có ảnh hưởng quan trọng ở châu Á. Quân đội nhân dân Việt Nam hiện duy trì khoảng 600.000 quân nhân tại ngũ, hơn 5 triệu quân dự bị
và khoảng 250.000 lực lượng bán quân sự. Con số này không chỉ thể hiện quy mô lớn, mà còn cho thấy khả năng huy động toàn dân trong trường hợp cần thiết. Về trang bị, chúng ta có hơn 1.800 xe tăng, 200 máy bay và hơn 100 tàu chiến, trong đó có tàu ngầm lớp Kilo do Nga chế tạo, được mệnh danh là hố đen đại dương. Những năm gần đây, Việt Nam không ngừng hiện đại hóa quân đội, từ việc ký hợp đồng mua pháo tự hành K9A1 của Hàn Quốc cho đến phát triển drone nội địa. Cuộc diễu binh kỷ niệm 80 năm Quốc khánh vào tháng 9 năm 2025 tại quảng trường Ba Đình là minh chứng rõ ràng. Hình ảnh Su-30 lượn trên bầu trời, Mi-171 quần đảo trên cao, drone nội địa nối nhau bay qua, tàu ngầm Kilo diễu binh trên màn hình, tất cả đã thể hiện sự vững vàng của lực lượng vũ trang Việt Nam. Nếu so sánh trong khu vực Đông Nam Á, Việt Nam hiện vẫn được đánh giá là quốc gia có quân đội mạnh nhất. Thái Lan, Indonesia hay Philippines đều có những bước tiến riêng, nhưng chưa quốc gia nào sở hữu lực lượng dự bị hùng hậu và truyền thống chiến đấu như Việt Nam. Hơn thế, Việt Nam còn đang mở rộng hợp tác quốc phòng với nhiều quốc gia lớn. Các cuộc tập trận chung với Nga, Ấn Độ và gần đây là Hàn Quốc cho thấy chúng ta đang chủ động học hỏi và hội nhập. Việc hợp tác chuyển giao công nghệ từ các đối tác quốc tế, đặc biệt trong lĩnh vực phòng không, không quân và công nghệ UAV, hứa hẹn sẽ đưa quân đội Việt Nam tiến xa hơn nữa trong tương lai. Nhưng nếu chỉ dừng ở con số và trang bị, thì quân đội Việt Nam sẽ chỉ là một trong nhiều lực lượng tầm trung. Điều làm nên sự khác biệt chính là lịch sử và tinh thần chiến đấu. Trong thế kỷ 20, Việt Nam là một trong số ít quốc gia từng nhiều lần đối đầu và đánh bại những cường quốc quân sự hàng đầu thế giới. Từ thực dân Pháp, phát xít Nhật, đế quốc Mỹ cho đến quân Trung Quốc ở biên giới phía Bắc, tất cả đều đã từng bị quân và dân Việt Nam đánh bại. Đó là một di sản lịch sử mà ít quốc gia nào có thể sánh kịp, và nó tiếp tục trở thành nguồn sức mạnh tinh thần to lớn cho thế hệ hôm nay. Nhìn về tương lai, quân đội Việt Nam đang trên con đường hiện đại hóa, với trọng tâm là phát triển không quân, hải quân và công nghệ tác chiến mới. Mục tiêu không phải là chạy đua để trở thành siêu cường, mà là đủ sức mạnh để bảo vệ độc lập, chủ quyền và lợi ích quốc gia. Và hơn hết, sứ mệnh của quân đội ta vẫn luôn gắn liền với lý tưởng vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân. Có thể nói, dù Việt Nam không đứng trong top 10, nhưng sức mạnh quân sự của chúng ta mang một ý nghĩa đặc biệt. Đó là sức mạnh của một quốc gia kiên cường, từng nhiều lần viết nên những chiến công khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Trong tương lai, dù vị trí trên bảng xếp hạng có thể thay đổi, nhưng niềm tin vào bản lĩnh và ý chí của quân đội nhân dân Việt Nam vẫn sẽ không bao giờ thay đổi. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những phân tích sâu sắc như thế này, những bí mật ẩn sau các con số, hay những câu chuyện lịch sử hào hùng của dân tộc, hãy đồng hành cùng chúng tôi. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Chỉ một cú nhấp chuột, bạn sẽ luôn đi đầu trong việc nắm bắt những thông tin quân sự nóng hổi nhất từ khắp nơi trên thế giới.